Xin chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Các bạn đã bao giờ làm món ăn bằng cách đổ bia vào trứng chưa? Mình mới học được cách này gần đây, không ngờ rất hiệu quả nha. Chỉ với một lon bia nhỏ, mình có thể chế biến món ăn quen thuộc này trở nên lạ miệng và ngon hơn rất nhiều luôn. Cùng mình vào bếp làm thử ngay nha. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Bây giờ mình đi pha bột, cho vào tô 6 quả trứng gà. Cho luôn 250ml bia vào đây. Bia sẽ giúp bánh của mình nở phồng và không cần dùng đến bột nở nè. Đánh cho tan trứng đến khi trứng bong lên. Có những bọt khí nhỏ như thế này là được nè. Mình dùng 400g bột mì, 1 muỗng cà phê muối, thêm 120g đến 150g đường nếu mà các bạn thích ăn ngọt ha. Tiếp theo mình dùng rây bột vào tô. Trộn đều hỗn hợp đến khi hỗn hợp mịn và sánh như thế này là được ha. Nhấc phới lên thấy bột chảy thành dây như thế này là được nè các bạn. Sau đó mình cho hết chỗ cà rốt và xúc xích, hành lá vào và trộn đều lại một lần nữa. Bây giờ mình dùng một cái màng bọc thực phẩm bọc kín tô bột lại, để bột nghỉ trong khoảng 15 phút nha. Khi bột đã nghỉ đủ rồi thì mình đem đi chiên thôi các bạn. Cho chảo dầu lên bếp, mình để ở lửa trung bình nha. Đợi cho chảo dầu nóng già thì sau đó mình múc từng muỗng bột nhỏ nè, cho vào chảo dầu nóng nha. Khi bột vừa nổi lên thì mình trở liền tay để bánh được phồng đều ha các bạn. Chiên cho đến khi bánh vàng đều thì mình vớt ra trên giấy thấm dầu cho ráo ha. Nếu muốn chia sẻ công thức nấu ăn của mình đến mọi người, các bạn có thể gửi cho mình qua email cobabinhdương@gmail.com. Mình sẽ thực hiện bằng video kèm theo lời cảm ơn đặc biệt đến các bạn. Mình chiên như thế này lần lượt cho đến hết luôn nha các bạn. Vậy là mình đã hoàn thành xong món bánh trứng rồi nè, cùng dùng thử nha. Bánh giòn xốp, mở ra bên trong nè, nở phồng xốp ngon lắm. Vị bánh hơi ngọt nhẹ, rất dễ ăn. Mùi thơm dễ chịu lắm, các bạn nhỏ cũng sẽ rất thích luôn. Cà rốt và xúc xích lẫn trong nhân nè, thơm thoang thoảng mùi hành lá. Món bánh này dễ ăn, lạ miệng mà ngon lắm. Làm bánh này ăn vặt cho bữa xế, hoặc bạn nào làm nhạt thì mình có thể ăn kèm với bánh ướt, bánh cuốn cũng rất hợp. Chúc các bạn thành công nha. Chỉ cần cho thêm trứng vào đậu phộng và trộn đều. Làm theo cách này đậu phộng của mình sẽ giòn tan không ngờ, lại còn giữ được độ giòn rất lâu nữa. Ăn vặt hay ăn với cơm bắt ghiền luôn đó nha. Nào cùng vào bếp làm món này với mình, bảo đảm các bạn sẽ thích mê. Trước tiên mời các bạn xem qua những nguyên liệu cần chuẩn bị. Các bạn cũng có thể tham khảo qua những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng trong phần mô tả của video. Để làm món này ngon thì mình cần phải chọn những hạt đậu phộng thật là mẩy nha, không bị sâu mọt ha. Bên ngoài còn bao đủ lớp vỏ lụa để có thể bám được bột áo đó. Ở đây thì mình dùng 400g đậu phộng hạt. Mình đã lựa đều và bỏ đi những hạt không đẹp rồi. Sàng nhẹ cho rớt hết bụi. Bây giờ mình dùng một miếng vải mỏng thấm nước bao vào tay và nhẹ nhàng bóp đều. Đậu này mình sẽ không rửa mà dùng cách này để lấy bớt bụi bẩn bên ngoài vỏ đậu. Nếu các bạn sợ bẩn hoặc còn bụi nhiều thì mình có thể rửa, nhưng phải phơi nắng hoặc là để khô ráo hoàn toàn. Như vậy đậu của mình khi rang xong mới giòn lâu ha. Tiếp theo thì mình trộn 2 cái trứng vào đây.
trứng gà hay là trứng vịt đều được ha. Trứng thì mình dùng loại lớn, chừng 40 đến 50 gram một trứng. Sau đó thì mình dùng đũa đánh tan trứng và trộn đều lên. Trộn cho đến khi nào những hạt đậu đều áo được một lớp trứng ở bên ngoài như thế này là đạt. Nêm thêm vào đây 1 muỗng cà phê muối và 1 muỗng canh bột ớt để đậu có vị đậm đà hơn, thêm vị cay nhẹ nữa và màu sắc bắt mắt. Nếu bạn không thích ăn cay thì mình có thể bỏ qua phần bột ớt nha. Trộn đều tất cả lên nè. Tiếp theo thì mình sẽ đi áo bột ở bên ngoài. Dùng bột chiên giòn và bột bắp để áo. Đầu tiên thì mình dùng bột chiên giòn. Đừng cho quá nhiều một lần nha các bạn. Cho từ từ vừa phải, cứ 1-2 muỗng cà phê vung một lần nha. Trộn cho áo hết lớp bột đó rồi mình rắc tiếp nha. Khi thấy bột chiên giòn được áo đủ rồi thì mình rắc thêm một lớp bột bắp xen kẽ ha. Bột bắp sẽ giúp hạt đậu được tơi hơn nè. Có thể đeo bao tay vào để tách hạt đậu. Xoa đều bột để đậu được tơi, áo bột đều hơn nha. Để trong thố khó trộn nên mình cho ra một cái mâm phẳng để áo bột. Rắc bột đến khi bên ngoài áo vừa đủ một lớp bột trắng. Các hạt đậu được tách rời đều như thế này là được ha. Bây giờ mình chuẩn bị đi chiên đậu nha. Cho dầu vào chảo và mình đợi cho dầu nóng. Mình dùng lượng dầu đủ để chiên ngập đậu nha các bạn. Các bạn yên tâm vì chiên như thế này đậu không bị ngấm dầu đâu. Lại chín đều và nhanh hơn so với cách rang rất là nhiều đó. Mình thử dầu bằng cách cho đũa vào. Thấy dầu sôi sủi tăm ở đầu đũa như thế này. Hoặc là mình cho thử một hạt đậu vào. Thấy đậu ngay lập tức sôi lên là được rồi đó. Bây giờ mình dùng một cái vá nè, rây nhẹ để cái phần bột dư nó rơi ra. Rồi mình cho đậu vào chiên. Cho vào nhẹ nhàng cẩn thận. Khi chiên thì các bạn yên tâm, đậu được bao bột nên sẽ không bị văng dầu đâu. Dùng đũa đảo nhẹ để đậu phộng được chín đều ha. Mình chiên như thế này khoảng 5 phút. Sau đó vớt thử một hạt đậu ra. Đậu đã sắp chín rồi. Mình chiên thêm từ 7 đến 8 phút nữa. Đảo đều nhẹ nhàng. Thử lại một lần nữa. Đậu đã chín rồi đó các bạn. Mình vớt ra rổ nè. Để khoảng 5 phút cho đậu nguội bớt. Sau đó thì mình bật bếp cho dầu nó sôi lên. Tiếp tục cho đậu vào chiên lần thứ hai. Chiên lần 2 thì giúp đậu được giòn hơn đó các bạn. Lần này thì mình chiên từ 20 đến 30 giây thôi nha. Nhớ là không chiên lần thứ 2 này quá lâu, đậu sẽ bị cháy nha các bạn. Sau đó thì mình vớt ra rổ để cho ráo dầu ha. Tiếp theo mình chuẩn bị một cái chảo khác. Các bạn nên chọn chảo đáy trũng để mình dễ đảo đều nha. Cho một ít dầu vào chảo khoảng từ 2 đến 3 muỗng canh. Thêm vào 3 đến 4 muỗng canh đường tùy theo các bạn thích ăn ngọt hay là ít ngọt ha. Nêm thêm vào đây 1 muỗng cà phê muối. Để lửa vừa, mình đợi cho đường tan và chuyển sang thành màu caramel. Các bạn nhớ canh nha, vì đường chuyển sang đen rất là nhanh luôn đó. Khi đường chuyển sang màu nâu caramel như thế này thì mình cho đậu vào và đảo đều tay. Sau đó tắt bếp và tiếp tục đảo cho đến khi đậu được áo đều một lớp đường caramel bên ngoài. Thêm một chút mè rang rắc lên và đảo chung với đậu nè. Sau đó trút đậu ra một cái khay rộng, trải đều để đậu mau nguội ha. Dùng tay gỡ từng hạt đậu còn dính chùm ra, gỡ lúc còn nóng sẽ dễ hơn nha. Rồi đợi cho đậu thật nguội, đậu giòn là dùng được rồi các bạn. Mình cho vào hũ đậy kín và dùng dần. Các bạn thấy lớp bột ba bên ngoài khô lại và rất là giòn. Đậu bên trong cũng giòn tan luôn. Phần bột thấm vị mặn mặn ngọt ngọt rất là ngon luôn đó các bạn. Những hạt đậu đều và tơi. Khi để nguội không bao giờ bị dính vào nhau đâu nha. Món này làm để Tết mình nhâm nhi, ăn vặt, chuyện trò với nhau và làm món nhắm thì hết sảy luôn nha.
Thật dễ phải không các bạn? Chúc các bạn làm và thưởng thức thật ngon miệng. Hãy cùng mình thử ngay cách nấu một bữa ăn ngon chỉ với một nồi cơm điện thôi. Đập trứng sống vào gạo luôn thế này và bấm nút. Cơm ngon vừa ăn với đầy đủ dinh dưỡng mà chỉ có 5 phút chuẩn bị. Nào cùng vào bếp làm ngay với mình nha. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Mình nấu 300g gạo. Nhà mình hay ăn loại gạo này, loại gạo thơm Thái đó các bạn. Nó thơm, mềm và dẻo. Gạo thì mình vo sạch, ngâm nước khoảng 20 đến 30 phút cho gạo nở. Trong lúc chờ thì mình xào sơ cái phần rau củ này. Cho vào chảo một chút dầu ăn. Dầu nóng thì mình cho tỏi vào phi thơm. Sau đó cho lạp xưởng và cà rốt vào. Xào trước cho chín. Tiếp tục là đậu cô ve. Xào khoảng 1 phút. Nêm vào đây 1 muỗng canh nước tương, 1 muỗng canh dầu hào, nửa muỗng cà phê muối, 1/4 muỗng cà phê tiêu, đảo đều và cuối cùng mình cho thêm 350ml nước và đun sôi. Các bạn có thể gia giảm lượng nước tùy theo loại gạo mà mình sử dụng nha. Khi sôi rồi mình tắt bếp luôn và cho ngay vào nồi cơm điện nè. Phần gạo đã ngâm xong, mình vớt ra để ráo. Cho gạo vào nồi cơm điện. Dàn cho gạo đều ra và mất nước ngập mặt gạo nha các bạn. Bây giờ mình thêm 3 quả trứng trên bề mặt gạo. Sau đó đặt nồi vào nồi cơm điện và bật nút nấu. Sau khoảng nửa tiếng thì cơm của mình đã chín rồi, không cần chuẩn bị thức ăn gì thêm. Bây giờ mình có thể thưởng thức một bữa ăn đầy đủ dinh dưỡng rồi. Mở nắp ra nè. Cơm thơm quá, phần trứng đã chín ở bên trên. Phần cơm bên dưới thấm đều gia vị và chín đều luôn các bạn. Các bạn có thể lấy trứng riêng ra hoặc là trộn đều với cơm nè. Các hạt cơm khá tơi nhưng vẫn mềm dẻo. Bên cạnh đó thức ăn kèm như cà rốt, lạp xưởng và đậu, nấm giòn vừa ăn. Cách nấu cơm này quá tiện lợi phải không nào? Ăn kèm với dưa leo. Bạn nào thích ăn đậm đà hơn có thể cho thêm chút nước tương nha. Thử ngay cách nấu mới lạ này cùng mình nha. Thèm mì tôm nhưng không muốn nấu mì với nước sôi như bình thường thì thử ngay với cách này nhé. Lạ miệng và ngon hơn nhiều. Mời các bạn cùng mình vào bếp để xem mình làm như thế nào nha. Chúng ta cùng bắt đầu làm thôi. Các bạn có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu để thực hiện món này ở cuối video hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Đánh tan 2 quả trứng. Nêm vào đây 1 muỗng cà phê bột nêm và một chút tiêu. Cho hết hành lá vào, khuấy đều lên. Tiếp theo đun sôi nước, rồi mình trụng 2 gói mì nha. Trụng khoảng 1 phút rưỡi nha các bạn. Đến khi mì mềm là mình vớt ra ngay cho ráo. Rồi mình cho vào tô luôn nè. Lưu ý là mình dùng loại mì nào cũng được hết nha các bạn. Đổ hết hỗn hợp trứng vào mì và mình trộn đều. Chuẩn bị một cái chảo phẳng, cho một ít dầu ăn vào chảo. Bật bếp cho dầu nóng, rồi mình cho mì vào. Dàn phẳng để mì được chín đều nha.
Để lửa nhỏ và mình đậy nắp cho mì và trứng chín. Mình chiên khoảng 10 phút nha. Trong lúc đó chuẩn bị phô mai. Mình dùng phô mai mozzarella. Loại này kéo sợi rất ngon nhé. Mình bào phô mai thành sợi nè. Các bạn không có phô mai này thì mình có thể mua phô mai dạng thanh, xe nhỏ hoặc mình cắt nhỏ đều được. Mì đã chín mặt dưới, mặt trên xe lại như thế này thì mình úp ra đĩa, rồi cho ngược lại vào chảo để chiên chín mặt trên nha. Mặt trên mình quét đều 2 muỗng canh tương cà. Và đặt xúc xích đều trên mặt bánh. Cuối cùng trải một lớp phô mai lên trên cùng. Đậy nắp lại và tiếp tục chiên ở lửa nhỏ vừa trong khoảng 5 phút cho phô mai tan chảy ra như thế này nhé. Vậy là món bánh pizza mì tôm nhanh gọn hấp dẫn của mình đã xong rồi đấy các bạn. Dọn ra đĩa và cùng thưởng thức thôi. Phần phô mai dẻo kéo sợi được, nhìn thích lắm luôn. Mì tôm vừa giòn giòn bên ngoài, bên trong lại mềm thơm khi kết hợp với trứng. Lạ miệng mà ngon tuyệt luôn các bạn ạ. Các bé trong nhà chắc chắn sẽ rất thích. Lâu lâu thử món lạ để cả nhà hay bạn bè thưởng thức nhé. Chúc các bạn thành công. Chào các bạn đã quay trở lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau làm món trứng chiên nước tương. Chỉ cần một chút biến tấu về nguyên liệu, món ăn sẽ mới lạ và hấp dẫn hơn rất nhiều. Sự kết hợp của đậu hũ mềm thơm được áo lớp trứng vàng ươm, vị thanh thanh mặn ngọt hài hòa, ăn với cơm hay ăn riêng đều rất ngon. Đặc biệt là rất dễ ăn, trẻ nhỏ cũng sẽ rất thích. Nào chúng ta cùng vào bếp thực hiện ngay cho nóng nha. Mời các bạn tham khảo qua phần nguyên liệu đơn giản sau đây để tiện chuẩn bị trước khi thực hiện. Bạn cũng có thể tham khảo nguyên liệu dưới phần mô tả của video này nhé. Đầu tiên thì mình trụng đậu hũ nha. Cho nước sôi vào nồi, mở lửa vừa và mình cho vào nửa muỗng cà phê muối và mình cho đậu vào trụng. Mình sử dụng đậu hũ mềm á, thì món ăn mới ngon ha các bạn. Mình trụng trong 2 phút. Rồi mình vớt ra và để cho ráo nước. Tiếp theo thì mình cắt đậu hũ ra luôn nè. Mình cắt miếng dài như thế này. Dày thì khoảng 2 cm. Các bạn cắt vuông cũng được, tùy thích nha. Sau đó thì mình sẽ cắt nhỏ phần đầu hành để riêng. Còn phần lá hành thì mình cũng cắt nhỏ ra luôn. Rồi mình băm nhỏ thêm 2 tiếp tỏi nữa nha các bạn. Cắt khoanh 4 trái ớt. Bạn nào ăn cay thì mình thêm ớt. Nếu không ăn cay thì bạn dùng ớt sừng không cay hoặc ớt ngọt tùy thích nha. Cắt thêm vài khoanh hành tím nha các bạn. Tiếp theo thì mình cho trứng gà vào tô nè. Mình dùng 4 cái trứng gà vừa như thế này. Nếu trứng nhỏ hơn thì các bạn có thể dùng 5 trứng nha. Mình đánh cho nó tan đều ra. Kế tiếp thì mình đun nóng chảo và mình cho vào 1 muỗng canh dầu. Cho phân nửa lượng trứng vào chảo nè. Rồi mình xếp đậu hũ vào. Xếp đều và nó tròn như thế này để tạo thành bánh đậu hũ tròn đều đẹp mắt nha các bạn. Xếp vài khoanh hành tây nhỏ vào giữa. Mình mở lửa dưới trung bình rồi mình tiếp tục mình đổ phần trứng còn lại lên mặt.
Lắc nhẹ chảo và cho trứng nó dàn đều ra. Giảm lửa nhỏ xuống, xong rồi mình dùng một cái đĩa lớn á, bằng kích thước của cái bánh trứng chiên á các bạn. Rồi mình khéo léo úp ngược nó lại. Thêm vào một chút dầu, rồi cho mặt còn lại của bánh trứng vào. Lúc này các bạn để mức lửa trung bình nha. Lắc chảo để trứng không bị cháy nha. Và có thể đậy nắp lại trong 1 đến 2 phút cho trứng nhanh chín. Khi thấy trứng đặt lại là đã chín rồi đó các bạn. Mình tắt bếp và cho ra đĩa luôn nè. Tiếp theo thì mình làm nước sốt nha. Cho 1 muỗng canh dầu vào chảo. Mở lửa nhỏ. Rồi mình cho gốc hành lá nè. Tỏi. Rồi đến ớt vào, phi lên cho thơm. Khi nghe mùi thơm rồi thì mình tạm tắt bếp. Và mình tiếp tục cho 2 muỗng canh nước tương, 1 muỗng canh dầu hào, nửa muỗng canh tương ớt, 2/3 muỗng canh đường. Cho thêm một chút tiêu cho thơm nè. 150ml nước, khoảng hơn nửa chén nước đó các bạn. Và mình mở lửa trở lại cho hỗn hợp nó tan và sôi riu riu ha các bạn. Và mình cho trứng đã chiên vào luôn nè. Mình đun trong từ 2 đến 3 phút cho trứng thấm gia vị. Mình tăng lên mức lửa vừa nha các bạn. Sau khi trứng đã thấm gia vị thì mình rắc lên mặt nè, hành lá, ớt rồi mình tắt bếp. Như vậy là mình đã hoàn thành xong món trứng chiên đậu hũ nước tương rồi đó các bạn. Rất đơn giản, nhanh gọn phải không nè? Bây giờ mình cho ra đĩa để trang trí cho đẹp mắt nha. Rắc thêm tiêu cho thơm nè. Mình cùng nhau dùng thử nha, mời các bạn. Đậu hũ mềm, béo thơm, được áo trứng vàng ươm, thấm gia vị vừa phải, vị thanh thanh mặn ngọt hài hòa. Đậu hũ kết hợp với trứng rất là hợp nhau luôn. Món này các bạn ăn không cũng ngon, ăn với cơm nóng thì càng hợp hơn. Chúc các bạn ngon miệng với món trứng chiên đậu hũ nước tương đơn giản này nha. Hy vọng với một chút mới mẻ sẽ làm bữa ăn gia đình trở nên thú vị hơn. Đổ trực tiếp lòng đỏ trứng vào cơm trắng rồi trộn lên. Tuy nhiên không chỉ có vậy đâu nha. Còn thêm vài bí quyết nhỏ nữa mình sẽ chia sẻ rõ ràng qua video này để thành phẩm cơm chiên Dương Châu mềm thơm, tơi xốp từng hạt mà không bao giờ vón cục. Nào chúng ta cùng bắt đầu thôi. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Dùng 3 quả trứng gà để chiên cơm được ngon và đẹp nha. Mình tách riêng lòng đỏ và lòng trắng trứng ra ha. Cho vào lòng đỏ nửa muỗng cà phê hạt nêm. Còn tô lòng trắng thì mình cho nửa muỗng cà phê hạt nêm và 1 muỗng canh nước đánh tan. Cơm để chiên thì mình sử dụng cơm bình thường hay nấu ở nhà. Mình múc ra tô để nguội, hoặc các bạn dùng cơm nguội cũng được. Bây giờ mình cho vào tô hết chỗ lòng đỏ này nha. Thêm vào 1 muỗng canh rưỡi dầu màu điều. Sau đó trộn đều lên cho màu áo hết vào chỗ cơm. Để chiên cơm được giòn như ở một số nhà hàng bán thì mình sử dụng cơm nguội còn dư phơi khô đem chiên phồng lên nha các bạn. Đợi dầu nóng già rồi mình bỏ cơm vào chiên nè. Cơm phồng lên thì mình đảo sơ rồi vớt ra để cho ráo dầu. Bây giờ mình đi chiên cơm. Mình dùng chảo to sâu lòng để dễ trộn ha. Cho vào chảo một ít dầu ăn. Đợi dầu nóng thì mình cho 1 phần hành tỏi băm vào phi thơm. Sau đó thì mình cho tôm vào. Xào cho săn. Và mình nêm vào 1/4 muỗng cà phê hạt nêm và 1/4 muỗng cà phê tiêu. Xào cho chín với lửa vừa.
rồi đổ tạm ra đĩa ha. Mình dùng lại cái chảo này luôn, cho hết lạp xưởng, xúc xích và cà rốt vào. Xào chín nha các bạn. Cuối cùng mình cho đầu cô ve vào. Tiếp tục mình dùng lại chảo này và thêm một ít dầu nữa. Dầu nóng thì mình cho hết chỗ hành tỏi còn lại vào phi lên cho thơm. Rồi mình cho cơm vào chiên với lửa vừa. Đảo đều tay cho các hạt cơm chín đều và tơi ra ha. Trứng chín là hạt cơm nó tơi ra liền à các bạn. Bây giờ mình nhanh tay cho hết cái chỗ lòng trắng vào luôn. Đảo đều đến khi phần trứng chín hết ha. Nêm thêm vào 2 muỗng cà phê hạt nêm nữa, mình trộn đều lên. Tùy theo khẩu vị gia đình, mình có thể nêm nhạt hơn để khi ăn mình rưới thêm nước tương nha các bạn. Sau đó thì mình cho hết cái phần rau củ và lạp xưởng đã xào lúc nãy vào, trộn đều lên khoảng 2 phút nữa. Xong rồi, mình tắt bếp và cho một phần cơm chiên giòn và tôm vào, đảo đều lên. Rắc một chút tiêu và dọn ra đĩa thưởng thức thôi. Trang trí thêm vài lát dưa leo ăn kèm nữa. Món cơm chiên Dương Châu đã hoàn thành rồi đấy các bạn. Hấp dẫn quá phải không nè? Nhìn là muốn ăn liền luôn á. Cơm vàng, áo điều trứng rất thơm và đặc biệt là hạt cơm tơi xốp từng hạt rất mềm không hề bị khô. Ăn kèm với bát canh súp nữa sẽ rất hợp. Các bạn cùng vào bếp làm ngay món này cho cả nhà thưởng thức nha.